Sau khi bị Hoàng Càn Tuấn uy hiếp, Ngũ Dung vẻ mặt xám xịt lui vào, hướng Tô Dịch thi lễ, thái độ cũng thu liễm hơn rất nhiều. Xử lý xong Ngũ Dung, Tô Dịch lại bình thản nói, những ai ký văn tự bán thân cho Văn Trường Thanh thì tất cả đều đi ra hết. Nghe thấy Tô Dịch nói vậy, Hồ Thuyên quản sự liền tiến lên nói, cô gia, như vậy có chút không được. Hồ Thuyên nói xong, Tô Dịch cũng không có nói gì thêm, mà chỉ hướng mắt nhìn về phía Hoàng Càn Tuấn. Thấy Tô Dịch nhìn mình, Hoàng Càn Tuấn cũng rất nhanh hiểu chuyện, lập tức quát tháo đe dọa đuổi hết đám người đã ký văn tự bán mình đi. Dưới sự uy hiếp trắng trợn của Hoàng Càn Tuấn thì những người này đành phải rời đi, uất ức mà không nói được lời nào. Xử lý xong mọi chuyện, Tô Dịch liền hướng Hồ Thuyên hỏi, Ngô y sư cùng với hai vị y sư khác đâu? Nghe Tô Dịch hỏi, Hồ Thuyên thái độ qua loa nói, Ngô y sư hôm qua bị ốm nhẹ, nay đang ở nhà dưỡng bệnh, còn hai vị y sư khác thì về nhà có việc. Hiện tại, không có y sư ở đây, chỉ sợ hôm nay Hoàng y quán phải đóng cửa, không tiếp tục kinh doanh được. Nghe Hồ Thuyên nói thế, Tô Dịch liền biết đám người này muốn đối phó với mình, nên hắn thản nhiên nói, tiếp tục mở cửa, chỉ là chữa bệnh bình thường cho dân chúng mà thôi, ta cũng có thể chữa được. Nghe Tô Dịch nói thế, đám người Hồ Thuyên không nhịn được mà cười, nhưng sau đó hắn vẫn để hai tên sai vặt ra đưa người vào khám. Người đầu tiên vào là một bà lão, vừa vào đến nơi không thấy Ngô y sư thì liền quay người đi ra. Thấy thế, Tô Dịch sắc mặt vẫn bình thản nói, đưa người tiếp theo vào. Người thứ hai vào lại là một tên trung niên, vào đến nơi không thấy Ngô y sư đâu hắn cũng lại quay người bước ra. Thấy cảnh này, đám người Hồ Thuyên đứng đó cười to, bọn hắn nghĩ nếu Tô Dịch cứ tiếp tục như thế chỉ là rước nhục vào thân thôi. Đám người chờ khám ở bên ngoài khi biết tên ở rễ đang ngồi khám, thì tất cả đang chuẩn bị rời đi. Thấy thế Hoàng Càn Tuấn liền ra mặt uy hiếp, đứa nào rời đi tối tao đến nhà. Sau đó, hắn lôi một ông lão mặc vàng vào cho Tô Dịch khám. Vừa vào đến nơi, ông lão đã nói mình không có bệnh, mong Tô Dịch để cho đi. Nhưng Tô Dịch lại khẳng định hắn có bệnh. Sau một hồi giằng co giữa không có bệnh với có bệnh, thì lúc này Tô Dịch liền nói ra biểu hiện bệnh tình của ông lão này. Thấy Tô Dịch không có hỏi bệnh, bắt mạch mà nói đúng được tình trạng bệnh, khiến mọi người ở đây đều thất kinh. Về phía ông lão, khi thấy Tô Dịch nói đúng bệnh thì lúc này không có đòi đi nữa, mà quay lại hỏi, Tô công tử, bệnh của ta nên điều trị như thế nào? Lão vừa nói xong, thì Tô Dịch bèn sai người đưa giấy bút đến, rồi hắn ngồi kê một đơn thuốc, kê xong thì đưa cho tên sai vặt đi lấy thuốc. Cần đơn thuốc trên tay, tên sai vặt này cũng luống cuống, không biết có nên đi lấy thuốc hay không. Thấy vậy, Hồ Thuyên liền gọi hắn đưa đơn thuốc qua cho hắn xem. Vừa xem đơn thuốc, sắc mặt Hồ Thuyên liền rơi vào trầm mặc, nội tâm không cách nào bình tĩnh được, rồi sau đó hắn đưa đơn thuốc này cho tên sai vặt kia, bảo hắn đi lấy thuốc theo đơn. Sau đó, Hồ Thuyên hít sâu một hơi, hướng phía Tô Dịch trịnh trọng nói, cô gia, lúc trước ta coi thường ngài, mong ngài bỏ qua cho. Thấy thái độ của Hồ Thuyên bỗng dưng thay đổi như thế cũng khiến rất nhiều người kinh ngạc, nhưng đối với lời nói đó của Hồ Thuyên thì Tô Dịch cũng chỉ nói mấy chữ, chỉ là một đơn thuốc mà thôi. Sau sự việc nhìn người đoán bệnh như thần của Tô Dịch được truyền ra ngoài, thì những người đang có ý định đi về liền quay trở lại, tranh nhau để được khám. Thời gian dần trôi qua, người xem bệnh cũng trở nên thưa thớt. Lúc này, một tên sai vặt đưa một ấm trà đến cho Tô Dịch nói, cô gia uống trà đi cho ngột giọng. Tô Dịch uống một ngụm trà, rồi hướng Hồ Thuyên nói, từ hôm nay trở đi, ta sẽ ở lại Hoàng y quán. Nghe thế Hồ Thuyên liền nói ngay, ở Hoàng y quán có một đình viện bỏ không, nhiều năm không có người ở, hiện tại hắn sẽ cho người đi quét dọn sửa sang lại. Nghe Hồ Thuyên nói xong, Tô Dịch lại nói tiếp, từ nay về sau, Hoàng y quán không cần tới mọi người lo liệu, ta chỉ phụ trách thu tiền. Nhưng nếu như có ca nào khó chữa thì có thể đến tìm ta. Cũng trong lúc này, ở một quán trà cách Hoàng y quán không xa, Ngô lão cùng với hai vị y sư đang xem đơn thuốc mà Tô Dịch kê. Lúc trước, ba người bọn họ vì không muốn để tên ở rễ làm chưởng quầy, nên đã cùng nhau nghỉ trong ngày Tô Dịch đến, với mục đích đợi Tô Dịch mất mặt rời đi thì bọn họ sẽ trở về. Nhưng hiện tại cầm tờ đơn thuốc trên tay, cùng với một số thông tin nghe loáng thoáng được về cách chữa bệnh của Tô Dịch khiến cho ba người cảm khái không thôi. Sau khi ngồi suy nghĩ một lúc, ba người quyết định trở lại Hoàng y quán để tả lỗi với Tô Dịch. Lúc này, tại tòa đình viện phía sau Hoàng y quán, Tô Dịch đang đứng trước gốc cây hoè đánh giá, rồi sau đó âm trầm nói, nơi đây trước kia có phải phát sinh một số việc không tốt. Nghe vậy Hồ Thuyên ngẩn người, sau một hồi lục lại trí nhớ thì hắn nói, cách đây 10 năm, tại đây có một vị y sư cùng hai tên đồ đệ, trong một đêm tất cả đều chết. Gã y sư thì chết chìm tại trong cái giếng nước bị khóa này, lúc vớt lên thì thi thể đều hư thối. Còn hai tên đồ đệ thì biến thành một bộ da khô, bị treo trên cây hoè này. Nghe Hồ quản sự nói xong, Tô Dịch lại nói thêm, có phải hai tên đồ đệ, huyết nhục cùng nội tạng đều không tìm thấy được, rồi từ đó trở đi, đình viện này đều bỏ hoang. Nghe thế Hồ Thuyên nhanh chóng giải thích. Hắn nói, tất cả mọi người đều bảo nhà này có ma.
Nhưng mà hiện tại ở Hoàng Y quán chỉ có mỗi chỗ này có thể ở được thôi, chứ không phải là hắn cố tình để cho Tô Dịch ở chỗ này. Nghe Hồ Thuyên lúng cuống giải thích, Tô Dịch cười nói, không có gì đáng ngại, chỗ này ngược lại cũng không tệ. Rồi Tô Dịch quay sang bảo Hoàng Càn Tuấn đi mua một con gà trống, một ít cành liễu, một thanh gỗ đào. Nghe vậy, Hồ Thuyên cũng tò mò hỏi, Tô Dịch muốn chuẩn bị những thứ này làm gì, những thứ này như của đạo sĩ Trương Ma hay dùng. Thấy Hồ Thuyên hỏi, Tô Dịch cũng không có giải thích nhiều, hắn chỉ nói, làm một chút chuẩn bị, để ngừa vạn nhất thôi. Quay lại với ba vị y sư, lúc này họ đã về đến Hoàng Y quán, trông thấy Tô Dịch ba người đều khom lưng nói, chúng ta có thẹn trong lòng đặc biệt đến đây thỉnh tội với cô gia. Tô Dịch liếc nhìn bọn họ liền hiểu được vấn đề bèn nói, người không biết không có tội, về sau Hoàng Y quán đều cần ba vị tọa trấn, nhanh đứng dậy đi, nhưng ta hy vọng là không còn có lần sau nữa.